Xin chào mọi người đã đến với kênh YouTube Mọt Game. Hôm nay hãy cùng với Chloe tiếp tục cơn sốt Resident Evil 4 Remake với phiên bản ai cũng chê của Ashley. Thanh niên Leon bất ngờ chiến thắng hội chị em trong danh sách bình chọn nhân vật được yêu thích nhất. Hay game thủ chỉ ra 3 tỏi để sơn phết khẩu AK-47 yêu dấu của mình trong CSGO. Và hãy cùng bắt đầu video ngày hôm nay thôi nào. Resident Evil 4 Remake Ashley từ nàng thơ hóa nàng dơ. Sau khi bản làm lại Resident Evil 4 ra mắt thì nhiều game thủ đã điêu đứng trước phiên bản vậy thì thành công của cô nàng xinh đẹp Ashley. Chính vì điều đó nên Ashley bỗng chốc từ cuộc tạ di động đã trở thành nàng thơ của không biết bao nhiêu cánh game thủ đam mê Resident Evil. Vì con đường đu sim nhanh nhất là kéo mọi người đu cùng mình nên không ít game thủ đã khai sáng cho cộng đồng bằng những bản mod cực kỳ đáng yêu của nàng thơ Ashley. Tuy nhiên bên cạnh những bản mod đúng chuẩn vẫn có không ít những bản mod khiến cho cánh game thủ phải hô lên ôi ôi bởi gu ăn mặn và tính hài hước mà nó mang lại. Cụ thể là một người chơi đã tạo ra bản mod thay thế hình ảnh của nàng Ashley xinh đẹp bằng một con Regenerator gớm ghiếc. Và nếu bạn không nhớ thì Regenerator là một thứ vũ khí sinh học gần như không thể bị phá hủy. Cách duy nhất để tiêu diệt đám này là bắn những con ký sinh trùng bên trong cơ thể chúng. Bản mod này sau đó đã được đăng lên Nexus Mod và ngạc nhiên thay, có khá game thủ khẩu vị nặng đã tải về để trải nghiệm cảm giác mạnh. Đương nhiên không chỉ dừng lại ở bản mod hóa thân thành Regenerator, một số game thủ còn vui tính hơn khi cho Ashley hóa thân thành Tiểu Cường để cô nàng từ nàng thơ trở thành nàng dơ đích thực. Tuy nhiên, đây cũng chỉ là những bản mod vui vẻ để tăng tính thú vị cho game, vậy nên chẳng ai cảm thấy khó chịu vì điều này. Ngược lại, nhiều game thủ còn cảm thấy đây là một ý tưởng hay ho và cần được triển khai rộng rãi hơn với bạn bè quốc tế. Game thủ CSGO chỉ hẳn 3 tỏi sơn súng. Sơn súng tăng đam thì chắc ai cũng từng nghe qua, nhưng đã bao giờ các anh em nghĩ người ta có thể chi tối đa bao nhiêu để sơn một cái súng trong game chưa? Mới đây nhớ một người chơi CSGO đã thẳng tài chi tới hơn 160.000 đô la chỉ để mua skin cho cây súng AK-47 yêu thích của anh chàng. Cụ thể hơn, người này đã tham gia thị trường PUBG phiên bản Trung, nơi cho phép các game thủ giao dịch skin hoặc sticker với nhau. Sau một hồi lặn ngập trong chợ PUBG, anh chàng này đã để mắt đến bộ skin Wild Lotus của cây AK-47. Đi kèm với bộ skin là 4 cái sticker hiếm và giá niêm yết là 1.095.000 tệ, tương đương với 3 tỏi Việt Nam đồng. Cảm thấy cái giá này có vẻ hơi, người này đã thẳng tay rút ví quẹt thẻ mua luôn bộ skin. Mà nếu bạn đang nghĩ là gớm có mỗi cái skin thôi mà bằng cả cái nhà thì thực ra Wild Lotus là một cái skin rất hiếm trong CSGO. Hiện tại chỉ có khoảng 3.000 bộ skin này thôi. Mỗi skin thì có giá trị từ 10.000 đô đổ lên. Đặc biệt hơn, skin Wild Lotus mà game thủ này mua là hàng đặc biệt từ thuở sơ khai, nên có thể nói đây là hàng cực hiếm trong những thứ rất hiếm. Không chỉ dừng lại đó, điểm đặc biệt khiến chàng game thủ phải chi tận mấy tỏi thực ra nằm ở 4 cái sticker trang trí. 40 sticker Reason Hollow trên skin xuất phát từ giải đấu K2Y CSGO Major 2014. Vậy nên nếu tính kỹ lại thì việc chàng trai bỏ ra từng ấy tiền để mua 4 miếng sticker kèm một skin cực hiếm có thể xem là lời chứ không lỗ. Nhưng với con đổ nghèo khỉ như tôi thì việc chi hẳn một cái nhà để sơn súng chỉ là mơ ước. Hội chị em trong Resident Evil bị Leon đánh bại. Với thành công rực rỡ của bản làm lại Resident Evil 4, hai nàng thơ Ada và Ashley đã liên tục được cánh game thủ réo tên kèm theo cú pháp R34. Ai cũng tưởng danh hiệu nhân vật được fan yêu thích nhất sẽ được trao cho một trong hai cô nàng chứ, nhưng hóa ra là không phải Ashley đáng yêu hay Ada quyến rũ. Leon mới là nhân vật được người chơi phong tặng danh hiệu này trong series game Resident Evil. Mới đây nhất, tạp chí game Nhật Bản Famitsu đã yêu cầu fan bầu chọn nhân vật họ yêu thích nhất và ghét nhất. Trong khi Albert Wesker nhẹ nhàng ập giải người bị ghét nhất, thì anh chàng điệp viên Leon Kennedy của chúng ta lại dễ dàng trở thành người đàn ông được yêu thích nhất trong Resident Evil. Có thể thấy dù chị em được công hung thủ như thế nào thì chàng điệp viên ngầu lòi Leon của chúng ta vẫn là người đàn ông trong mộng của hội chị em và cả cánh game thủ. Còn mộng gì thì không biết nha. Nhưng nếu để nói tại sao Leon lại ẵm giải thì tôi nghĩ việc cậu chàng ngầu, đẹp trai, không ăn hại, thậm chí có những pha hành động khiến cho một thằng đàn ông đích thực như tôi khẳng định giới tính của mình. Không chỉ thế, trong một cuộc bầu chọn khác, người hâm mộ cũng thống nhất rằng bản làm lại của Resident Evil 4 là phần game họ thấy hay nhất của series Resident Evil. Vậy nên có thể thấy không chỉ Ashley được rời khỏi đáy xã hội nhờ bản remake mà chính Capcom cũng tuyên bố họ có thể làm được game chỉnh chu nếu muốn. Nước tăng lực Monster lại khởi kiện các nhà sản xuất game. Monster là một hãng nước tăng lực tự xưng là thức uống độc đáo dành cho game thủ. Với anh em Việt Nam thì Monster chắc không có tuổi sánh vai với Sting đâu. Nhưng quảng cáo Monster thì chắc chắn anh em cũng phải thấy vài lần rồi. Ấy thế mà dù được xem là thương hiệu nước tăng lực dành cho game thủ, nhưng việc Monster làm tốt nhất lại là đi sân si và tạo drama cho game thủ hit bằng cách combat liên tục với các hãng làm game. Lần cuối cùng mà Monster làm kèo combat là vào năm 2020 khi Ubisoft tung ra một tựa game mới mang tên God and Monster. Vì một lý do thần kỳ nào đó, hãng nước tăng lực cho rằng Ubisoft đặt cái tên như thế sẽ gây hiểu lầm, ảnh hưởng đến danh tiếng của mình và quyết định đâm đơn kiện. Kết quả sau đó là Ubisoft phải đổi tên tựa game thành Immortal Phoenix Rising để chiều lòng ông con dời này.
Và chắc cho thấy 3 năm rồi yên bình quá nên mới đây nhất Monster lại tiếp tục đệ đơn nhà phát hành của tựa game Dark Deception Monster and Mortals với lý do cũ. Trong tên của game có chữ Monster trùng với tên sản phẩm nước tăng lực của họ. Trước đó, nhà hàng này còn mặt dày tới mức gửi một bản hiệp ước với hàng loạt những điều kiện quá quắt đến các hãng game. Vài điều trong số đó nghe thôi đã thấy chướng mắt rồi. Ví dụ như hãng game không được dùng logo của màu xanh lá cây và trắng, nền đen ở trong bất kỳ trò chơi nào. Ý của Monster là logo xanh lá trắng đen với chữ quái vật là của bố mày. Bất kỳ game nào có chữ Monster đều là đạo của bố. Tức nước vỡ bờ, giám đốc điều hành Glowstick, đơn vị phát triển Dark Deception Monster and Mortals, quyết định say đéo. Giỏi thì kiện đi, bố theo hầu. Dù không phải người Việt, nhưng giám đốc điều hành của Glowstick đã áp dụng triệt để câu nói của các bồ lão trong hội nghị viên hồng. Một vụ kiện tụng gay gắt chuẩn bị diễn ra trong tương lai vì luật sư của cả hai bên đã sẵn sàng tinh thần đưa nhau ra tòa. Ada Wong đời thật bị bắt nạt đến mức khóa Instagram. Trong bản làm lại của Resident Evil 4, nếu Ashley trở thành nàng thơ được lòng cánh game thủ thì danh tiếng của cô nàng điệp viên nóng bỏng Ada Wong lại diễn biến theo chiều ngược lại. Song song với một bộ phận game thủ cảm thấy Ada trong bản làm lại rất mới mẻ và thu hút thì vẫn có không ít người có ý kiến cho rằng đây không phải là Ada mà họ từng biết. Họ cho rằng Ada bản remake thiếu đi sự cuốn hút vốn có và đặc biệt hơn, giọng quá già, không còn sexy như xưa. Thế là các anti đã thống nhất rằng Ada bản làm lại không quyến rũ là do người lồng tiếng và phải đòi lại công lý cho Ada bằng cách đi khủng bố tinh thần nữ diễn viên lồng tiếng Lily Gao. Trang Instagram của Gao bỗng chốc tràn ngập những lời thoá mạ mất kiểm soát của những anh hùng bàn phím nhân danh công lý. Nhiều bình luận cho rằng chính Gao là người đã phá hỏng sự hoàn hảo của bản làm lại, thậm chí còn có người cho rằng Gao lòng hay lắm nha. Hy vọng sau này Capcom không mời cô lồng tiếng cho bất kỳ tựa game nào nữa. Những lời lẽ cay nghiệt này nhiều đến mức buộc nữ diễn viên phải vô hiệu hóa bình luận trên trang cá nhân cũng như ẩn và xóa hầu hết các bài đăng trên Instagram. Đương nhiên mỗi người nghĩ như thế nào là quyền tự do của họ. Bạn có quyền thích hoặc là không thích một nhân vật nào đó, nhưng mà ghét đến mức tự nhiên cho mình cái quyền thượng đẳng rồi vào trang cá nhân của người ta để buông lời đòi giao hợp mẫu thân kiểu đó thì... The Last of Us Part 1 PC đã có patch nhưng nhìn vẫn fail lòi. Mới đây nhất, patch đầu tiên của The Last of Us phần 1 đã được nhà phát hành đưa lên Steam và thu về nhiều ý kiến trái chiều từ game thủ. Một số cho rằng bản patch này đã cải thiện đáng kể những bug của trò chơi, nhưng một số lại bày tỏ bản patch này gây ra nhiều sự cố khác cho máy của họ chứ chẳng sửa đổi gì cả. Cụ thể là nhiều game thủ cho rằng tình trạng giật lag CPU vẫn diễn ra trên một số thiết bị chứ chưa được tối ưu hoàn toàn. Thậm chí một vài game thủ còn được trải nghiệm cảm giác xung quanh toàn là màu đen khi cài bản patch mới. Tuy có nhiều game thủ đã lên tiếng bênh vực bản mod mới, nhưng có vẻ nó không được hiệu quả cho lắm. Thế là cuối cùng, để giải ngố cho người chơi cũng như trấn an dư luận, nhà phát triển Naughty Dog đã đăng một dòng trailer để thông báo rằng bản patch này giúp sửa lại một số lỗi hiện tại, nhưng nó không sửa tất cả các lỗi hiện có. Vậy nên, họ sẽ tiếp tục kiểm tra game để tìm cách khắc phục và cố gắng cập nhật thêm nhiều bản patch khác trong tương lai để mang đến cho game thủ những trải nghiệm tốt nhất. Thôi, thì chúng ta chỉ có thể trông chờ vào lời hứa của Naughty Dog về những bản patch tốt hơn trong tương lai. Còn trong tương lai nó như thế nào á, tôi không biết nha. Ở đây, chuyên mục báo mọt kỳ này cũng xin phép kết thúc và nếu có bất kỳ góp ý gì anh em hãy để lại bình luận bên dưới cho Mọt tôi biết nhé. Và đó là một số tin tức đáng chú ý của làng game trong tuần qua. Chloe xin tạm biệt và hẹn mọi người trong video bản tin tuần sau nha.